tháng năm làm thuê công nhân dần dã từng ngày em ơi. Đời anh gian khổ chỉ muốn mỗi ngày được gần bên em. Đêm làm thêm, chủ nhật thì tăng ca, đi làm suốt không có một ngày ở nhà. Ăn con chăng. Mày đổ đống từ khi nào vậy? Đang cần tiền, tôi muốn có tiền. Muốn có rất nhiều tiền. Mày muốn có tiền thì mày phải học. Mày đã từng hứa với ba, mày vừa đi làm, mày vừa đi học để mày lấy được tấm bằng lớp 12. Vậy bây giờ lời hứa của mày đâu? Lời hứa đó đâu? Con gái của tía là con gái rượu, tía cưng như trứng, tía hứng như hoa, tía má thương con đứt gan đứt cục, đừng làm chuyện gì để tía má lo nha cục về. Nói con gái như là bao bối, như dây lụa đào cành